Bạn muốn khi bạn tích chuột vào ô nào thì dòng và cột của ô đó tự động bôi màu như thế này thì xem hết video này nhé. Cách làm như sau. Đầu tiên bạn chọn vùng dữ liệu mà bạn muốn tô màu. Sau đó bạn vào thẻ Home, chọn Conditional Formatting, chọn New Rule. Hộp thoại xuất hiện, bạn chọn cái cuối cùng này. Và tại đây thì bạn điền công thức như sau. Bằng O mở ngoặc, Cell mở ngoặc kép, Rao đóng ngoặc kép, đóng ngoặc bằng Rao mở ngoặc, đóng ngoặc, chấm phẩy. Cell mở ngoặc kép, Code đóng ngoặc kép, đóng ngoặc bằng Column mở ngoặc, đóng ngoặc, đóng ngoặc. Tiếp theo, bạn vào Format, chọn sang thẻ Fill và chọn màu mà bạn muốn tô, ví dụ như mình chọn màu xanh. Ok, ok. Sau khi điền công thức xong thì nó sẽ tô màu dòng và cột của ô mà bạn vừa chọn nhé. Và nếu bạn chỉ dừng ở đây thì khi tích sang ô khác thì màu sẽ không được tự động bôi nhé. Bạn làm tiếp như sau. Bạn vào thẻ Develop, chọn View Code. Tại đây bạn tích chọn Worksheet và bạn gõ câu lệnh như sau. Target.calculate. Bạn đóng hộp thoại. Đóng. Và đây là kết quả khi bạn tích vào ô nào thì dòng và cột của ô đó tự động được bôi màu nhé. Bạn làm như thế này thì không sợ nhìn nhầm dòng nữa nhé. Bạn đừng quên đăng ký kênh, bấm vào nút chuông để xem thêm nhiều mẹo hay trong Excel nhé.